Chào mừng bạn đến với kênh Pink Style. Hôm nay, chúng ta cùng thưởng thức câu chuyện về mãnh hổ tạng Trương Kế Khoa. Anh ấy hôn lên ngai vàng chiến thắng và cả những vết nứt của số phận. Trương Kế Khoa là con sói cô độc chiến đấu trong hoang mạc bóng bàn, là mãnh hổ tạng tiên phong của đội tuyển quốc gia trong 445 ngày. Cơn bão càn quét giúp anh lên ngôi tam quán vương sau 17 năm liều mạng chiến đấu. Anh dần dần bước đi xa hơn, trải qua vài lần sa sút, nhưng rồi chinh phục được vực sâu. Nhiều lần phụ lòng, cuối cùng lại chinh phục. Bên dưới vẻ ngoài bất trị. Trận đầu giao tôi nhất định chiến thắng. Nó là lời khẳng định bất khuất được anh hét lên bằng sức sống mãnh liệt. World Cup bóng bàn 2014, hai người thất vọng nhất lúc ấy đã vào chung kết. Một người là Trương Kế Khoa liên tục thất bại ở các giải lớn, và Mã Long, người có nguy cơ giải nghệ nếu không có thành tích. Cả hai thiên tài đều bị đẩy đến ngưỡng phải chứng minh bản thân. Trận chiến Khoa Long đã lâu không gặp sắp nổ ra. Trước đó, cả hai đã giao đấu 10 lần. Mã Long thắng 7, thua 3, chiếm ưu thế tuyệt đối. Trận chung kết này Mã Long vẫn là người nhập cuộc nhanh hơn. 11-8, anh ấy giành chiến thắng ván đầu tiên. Sau khi Trương Kế Khoa vượt lên dẫn trước, lại bị đối thủ vượt mặt. Không còn đường lui, Trương Kế Khoa điên cuồng phản công ở ván 6, cân bằng tỷ số. Mọi hồi hộp được dồn hết vào ván đấu cuối cùng. Cuộc chiến ván quyết định gần như lên đến đỉnh điểm, tỷ số cứ thế thay đổi. Cuối cùng, Trương Kế Khoa là người đầu tiên giành điểm vô địch. Nhưng anh lại bỏ lỡ hai cơ hội liên tiếp vào thời khắc quan trọng để đối thủ san bằng người đều. Bầu không khí tại Düsseldorf như đông cứng lại thành băng. Người thường chắc đã sắp sụp đổ trong hoài nghi và hối hận. Nhưng chỉ trong lúc hỗn loạn mới thấy bản lĩnh anh hùng. Trương Kế Khoa vẫn không hề lay động. Đối mặt với cú giao bóng của Mã Long, cú đánh bá vương lĩnh tuyệt đẹp bay vào đúng chỗ trống, ghi điểm trực tiếp. Anh ấy chỉ đơn giản là vung nắm đấm, không có tiếng hét ăn mừng thường thấy. Khi Mã Long đỡ học cú giao bóng, 12-10, Trương Kế Khoa thắng xít sao 4-3. Lần thứ hai, nâng cao cúp vô địch World Cup. Anh không thể kiềm nén sự kích động và uất nghẹn trong lòng. Vì khoảnh khắc này, anh đã chờ đợi từ rất lâu rồi. Anh ấy đã hét lên ăn mừng chiến thắng. Cuối cùng, Trương Kế Khoa phải trả giá cho màn ăn mừng điên rồ này với khoản tiền phạt lên đến 270 nhân dân tệ. Đối diện ống kính của CCTV, anh ấy cũng thẳng thắn chia sẻ lý do hành động. Thật ra, tôi xin lỗi về hành vi của mình với mọi người và cả trẻ vị thành niên. Thật sự là tôi đã nén cục tức này quá lâu rồi, từ thất bại ở Tokyo, hay không được tham dự ASEAN, bao gồm cả những yêu cầu đội tuyển đặt ra cho tôi, cùng với những nghi ngờ từ bên ngoài. Áp lực đối với tôi thật sự là rất lớn. Vì vậy, có thể thi đấu như thế này, tôi cảm thấy vô cùng hài lòng. Có lẽ không ai nghĩ Trương Kế Khoa, Grand Slam nam duy nhất lúc đó, lại vắng mặt ở sân chơi quốc tế hơn 1 năm. Khó khăn lắm mới được ra sân. Tại giải vô địch đồng đội thế giới Tokyo, anh lại thảm bại 0-3 trước Ovcharov ở trận chung kết. Chỉ trong chốc lát, mọi nghi ngờ và thuyết âm mưu hướng về anh. Nhưng là người trong cuộc, anh không thể đưa ra bất kỳ phản hồi nào, vì chỉ có thành tích mới là bằng chứng tốt nhất. Tấm biển quảng cáo bay đi là lúc anh đạp tan nỗi nhục bại trận Tokyo, đạp bay nghi ngờ việc bị loại khỏi ASEAN và đạp xuyên lời độc địa của những người tin vào số phận. Trận đấu này giống như hình ảnh thu nhỏ sự nghiệp bóng bàn của anh. Dưới vẻ ngoài nổi loạn, anh vẫn muốn là ngọn lửa hoang phá vỡ mọi quy tắc để sống rực rỡ và nồng nhiệt. Thực ra, nếu cuộc đời không có bất ngờ, Trương Kế Khoa rất có thể đã là một cầu thủ bóng đá. Vì cha anh, Trương Chuẩn Minh, dù là huấn luyện viên bóng bàn, nhưng ông lại là một fan cuồng nhiệt của bóng đá. Ngay cả tên con trai cũng là để bày tỏ sự hâm mộ cầu thủ bóng đá Zike. Nhưng vào năm 1993,
một quốc gia nhỏ bé mà nhiều người chưa từng nghe đến, Yemen, đã khiến đội tuyển bóng đá Trung Quốc thất bại ở Ibis và tan vỡ giấc mơ World Cup. Quá thất vọng, Trương Truyền Minh quyết định cho con trai chuyển sang tập bóng bàn. Điều này khiến Trương Kế Khoa, người đã yêu bóng đá, khó chấp nhận. Nhưng người cha mạnh mẽ đã đưa ra một mệnh lệnh. Không phải lời hỏi ý, Trương Kế Khoa chỉ còn cách tuân theo. Để con trai không chịu cảnh tủi nhục trong bóng bàn như bóng đá, Trương Truyền Minh quyết tâm đưa con vào đội chuyên nghiệp. Vì thế, ông đã thực hiện chế độ huấn luyện khắc nghiệt. Suốt 6 năm tập luyện 1 đối 1. Mỗi năm chỉ có ngày mùng 1 Tết là ngày nghỉ lễ duy nhất, còn phạt thể chất lại là chuyện thường ngày. Sự yên lặng là chiếc áo giáp duy nhất của anh lúc đó. Nếu không diệt vong trong yên lặng, thì sẽ bùng nổ trong yên lặng. 12 tuổi vào đội tỉnh, 14 tuổi vào đội tuyển quốc gia 2, 15 tuổi đã được vào đội 1. Chỉ trong 3 năm, anh ấy đã hoàn thành cú nhảy 3 cấp từ đội tỉnh lên đội tuyển quốc gia. Đây là tốc độ mà hầu hết các thiên tài cũng khó đạt được. Lúc đó, huấn luyện viên còn khen anh giỏi chịu đựng. Nhưng họ không hề biết, đó chỉ là những vết sẹo dưới áp lực cao của người cha. Có lẽ vì đạt được quá dễ dàng nên anh không biết trân trọng, hoặc có lẽ là do thoát khỏi sự quản thúc của cha, háo hức được tự mình làm chủ cuộc sống. Khoảng thời gian đó, anh không cảm nhận được sự cạnh tranh khốc liệt ngầm, cũng không thể hiện giá trị phát triển vô hạn. Cuối cùng, chỉ vài tháng sau, anh đã bị giáng xuống vì vi phạm nội quy đội, trở về đội tỉnh, thông báo đuổi khỏi đội tuyển quốc gia như một gáo nước lạnh, dội thẳng vào hai cha con, khi vinh quang biến thành nỗi nhục. Trương Kế Khoa hoàn toàn nản lòng. Nhưng trong tiếng mắng mỏ của Ha Vân Tiếu, Trương Kế Khoa quyết tâm đứng dậy. Là đàn ông thì phải chiến đấu lại. Đó là 2 năm tu luyện như địa ngục. Trương Kế Khoa càng trở nên trầm lặng hơn, nhưng sức mạnh và tốc độ của anh lại nhanh hơn. Năm 2006, tại giải vô địch quốc gia với sự góp mặt của các tay vợt hàng đầu, anh đánh bại Khổng Lệnh Huy tiến vào tứ kết. Anh lại một lần nữa mở ra cánh cửa đội tuyển quốc gia, trở thành người tập cùng cho các tuyển thủ chính. Còn Mã Long, người cùng tuổi và cùng năm vào đội tuyển quốc gia, đã trở thành cầu thủ nòng cốt được trọng dụng. Ở vị trí là bạn tập, Trương Kế Khoa đã chứng kiến sự huy hoàng của bóng bàn Trung Quốc tại Olympic Bắc Kinh. Trong chu kỳ chuẩn bị cho Olympic London mới, anh không phải là người được đánh giá cao theo kế hoạch của Lưu Quốc Lương. Vương Lệ Cần, Mã Lâm hạng nhất, Vương Hạo, Mã Long hạng nhì, Trần Kỳ, Hào Soái hạng 3. Còn Trương Kế Khoa chỉ là một ngôi sao đang lên, xếp ở hạng cuối cùng. Nếu không có bất ngờ nào, với điều kiện Olympic chỉ có 2 suất đánh đơn, cơ bản anh không thể giành được suất đánh đơn Olympic London. Nhưng đối với Trương Kế Khoa, từ giây phút anh rời xa cha mình, anh không thể chịu đựng được việc người khác quyết định cuộc đời mình. Những gì anh mong muốn, anh sẽ liều mạng để chiến đấu cho Olympic. Không lâu sau đó, anh đã liên tiếp vượt qua Mã Lâm, Vương Hạo, Vương Lệ Cần, những người đoạt huy chương Olympic để giành vô địch đơn nam. Nhưng vì sự kiêu ngạo của mình, anh lại xa lầy. Tại giải tuyển chọn trong nước cho giải vô địch thế giới Yokohama, anh bị điểm tên chỉ trích vì không tuân thủ kỷ luật. Cuối cùng, anh xếp thứ 4, lỡ hẹn với đội hình đơn nam. Anh từng nói trên Weibo rằng đời người có 7 cơ hội để quyết định hướng đi. Lần đầu còn quá nhỏ, lần 7 đã quá dài, còn lỡ mất vài lần nữa. Vì vậy, cơ hội thực sự thay đổi cuộc đời thật ra là rất ít ỏi. Trương Kế Khoa mới 21 tuổi đã bỏ lỡ cơ hội then chốt. Thời gian dành cho anh không còn nhiều. Năm 2010, giải vô địch thế giới Moscow là bước ngoặt thay đổi thời đại bóng bàn Trung Quốc. Mặc dù người trong cuộc không nhìn thấu lịch sử, nhưng họ lại dùng hành động để thúc đẩy tiến trình lịch sử. Có thể thấy qua vòng tuyển chọn được coi là khốc liệt nhất lịch sử. Lãnh đạo ban đầu chỉ định điều chỉnh nhẹ đội hình cũ, nhưng ở vòng 1, Hứa Hân đã dẫn trước. Vòng thứ 2, Trương Kế Khoa thắng Vương Lệ Cần, lật đổ Vương Hạo, thắng Mã Long. Anh đã giành được tấm vé trực tiếp thứ 2, gột rửa nỗi nhục bị loại năm trước. Mã Long cũng thắng ở vòng 3. Cuối cùng, cả 3 kiếm khách đều lên ngôi thành công. Vòng đấu loại này cũng trở thành điểm khởi đầu cho tất cả mọi chuyện sau này. Trước ống kính CCTV, Trương Kế Khoa vẫn còn nét trẻ con, còn mạnh dạn tuyên bố, lời nói vang lên, mạnh mẽ: trận đầu giao tôi nhất định chiến thắng.
Nhưng khi đến Moscow, lại có người vui, kẻ buồn. Trương Kế Khoa đón nhận bất ngờ trước trận chung kết. Chỉ 10 phút trước khi ra sân, 10 phút trước khi vào sân, tôi mới được thay thế. Anh ấy nói với tôi rằng Kế Khoa muốn vào sân, tất nhiên tôi muốn vào. Tôi đã nghĩ anh ấy đang đùa mình. Phải không? Tôi nói, được thôi, vậy thì thay anh vào. Trương Kế Khoa nhận được thông báo đột xuất, thay thế Vương Hạm ra sân. Từ ghế dự bị, anh nhảy vọt lên sàn đấu sinh tử. Nhưng so với những biến cố trên sân đấu, sự cố nhỏ này không đáng kể. Trương Kế Khoa, người đánh đơn thứ 3, sau khi ra sân, đã thua ván đầu tiên một cách nhanh chóng. Trong chốc lát, không khí trong nhà thi đấu giảm xuống mức đóng băng, tĩnh lặng đến mức nghe thấy tiếng kim rơi. Vì trận đấu này không chỉ liên quan đến số phận cá nhân anh. 2 giờ trước, đội nữ do các tay vợt trẻ dẫn dắt đã bất ngờ thua trận chung kết. Chuỗi 6 lần vô địch liên tiếp đã chấm dứt. Điều quan trọng hơn, không chỉ đội Đức nhìn thấy cơ hội chiến thắng, mà việc đội Nam có bảo vệ được danh hiệu đã trở thành nút thắt sinh tử bảo vệ danh dự quốc gia. 1 giờ trước, dưới áp lực khổng lồ này, Mã Long, người ra sân đầu tiên, dù dẫn trước 2-0, đã bị bo lội ngược dòng, thua ngược 3 ván. Mặc dù Mã Lâm đã gỡ hòa, giữ lại một tia hy vọng mong manh, nhưng 15 phút trước, việc Trương Kế Khoa thua lại khiến tim mọi người như nhảy ra ngoài. Lỡ như anh ấy lặp lại vết xe đổ của Mã Long, khi đó, lời nói ngông cuồng trước trận sẽ thành trò cười. Thậm chí trong lịch sử đen tối của thể thao Trung Quốc cũng sẽ có chỗ cho anh. Lưu Quốc Lương cau chặt mày, Tiêu Triển run rẩy tay. Cũng chính vào khoảnh khắc đó, khóe mắt ngái ngủ của Trương Kế Khoa bùng lên ngọn lửa. 1-1, 2-1, 3-1. Cú bá Vương Lĩnh chưa hoàn thiện, như viên đạn mới ra khỏi nòng xuyên thủng phòng tuyến đối thủ. Nhiều năm sau, Lưu Quốc Lương hồi tưởng lại trận đấu này. Thật ra, đôi khi chỉ cần 1-2 trận đấu là nhìn ra con người. Không có quá nhiều cơ hội, người cứ được trao cơ hội mà không nắm bắt sẽ gặp rắc rối. Là tay vợt đơn thứ 3, là người cứu vãn, Trương Kế Khoa đã không làm Hilaver thất vọng, cũng không để mình thất hứa. Dưới ánh đèn rực rỡ của buộc trao giải, lời thề trận đầu giao tôi nhất định chiến thắng, bùng cháy như ngọn lửa đồng cỏ. Dù Trương Kế Khoa nâng cao kỷ lục 5 lần vô địch đồng đội liên tiếp cho đội Nam, nhưng để chiến thắng Olympic thì vẫn chưa đủ. Anh ấy cần thêm nhiều cơ hội, anh cần những thành tích tốt hơn. Trời giúp người tự giúp mình. Ngay sau đó, anh đã đón nhận một cơ hội khác. Cùng năm đó, Trương Kế Khoa thay Mã Long bị thương, lần đầu tiên tham dự giải đơn World Cup. Anh ấy thuận buồm xuôi gió tiến vào bán kết đối đầu thiên tài trẻ người Nhật Bản Mizutani Jun. Nhưng diễn biến của trận đấu này lại nằm ngoài dự đoán của tất cả mọi người. Ván đầu tiên, Trương Kế Khoa đã giành điểm ván, nhưng Mizutani Jun lại là người cười cuối cùng. Ván thứ 2 cũng là kịch bản tương tự, Trương Kế Khoa lại giành điểm ván, nhưng lại thua trận một lần nữa. Điều này khiến HLV Ngô Kính Bình cảm thấy bất an. Nếu thua lần này, sẽ không còn cơ hội ở giải lớn nữa đâu, Khoa à. Nhưng những cú tấn công mạnh mẽ của tuyển thủ Nhật Bản đã vô hiệu hóa hoàn toàn 3 cú đánh đầu tiên của Trương Kế Khoa. Anh ấy cứ như một người mới tập, gò bóng, bị động giật hỏng. 11-7, Mizutani Jun lại một lần nữa giành chiến thắng ván đấu này. Tỷ số chung cuộc là 3-0. Ngay cả CTF cũng không đành lòng để khán giả xem thêm một trận đấu. Trung, Nhật chênh lệch quá lớn như thế này, nên đã cắt tín hiệu, chuyển sang phát sóng bóng đá. Nhưng Trương Kế Khoa dường như không bị ảnh hưởng. Với khuôn mặt tĩnh lặng, không ai biết tâm trạng anh lúc ấy. Không ai có thể phòng thủ mãi, trừ khi đó là Mizutani Jun, bậc thầy phòng thủ mà Trương Kế Khoa sau này gọi tên đã khóa chặt. Mọi lối đánh của Trương Kế Khoa, anh còn mắc lỗi vụng về ở cú giao bóng ngắn, đánh mất lợi thế mong manh. Mizutani Jun chỉ còn cách chiến thắng 2 điểm. Ngô Kính Bình buộc phải gọi tạm dừng. Nhưng đối mặt với tình cảnh tuyệt vọng này, dù là huấn luyện viên danh tiếng, cũng đã hết cách. Chẳng qua là làm hết sức, còn lại tùy trời. Có lẽ chính ông ấy cần thuốc hạ huyết áp hơn. Một người sắp sụp đổ, làm sao xoay chuyển kết cục 4-0 đã được định sẵn. Tất cả dừng lại tại đây thôi. Ai bảo tôi sụp đổ nào, mọi thứ chỉ mới bắt đầu thôi. 9-9, rồi 19. Có lẽ Mizutani Jun quá muốn kết thúc trận đấu, đã nghĩ ra chiêu trò giao bóng che chắn.
Cuối cùng, nhờ trợ công của đối thủ, Giang Jaike vẫn giữ lại được một tia hy vọng và chớp thời cơ gỡ lại một ván. Nhưng ở ván thứ 6 then chốt, Giang Jaike một lần nữa phải trả giá cho sự non nớt của mình. Sau khi tỷ số là 10 đều, những cú tấn công liên tiếp của anh đã thất bại. Sau khi 11 đều, anh cuối cùng cũng bật ra tiếng gầm đầu tiên, nhưng lại mắc sai lầm và đánh mất thế chủ động. Mizutani Jun thấy hy vọng kết thúc trận đấu. Vì chiến thắng, anh ta không bao giờ sợ nhìn vào vực thẳm. Nhưng điều anh ta không nhận ra là người đàn ông đối diện chính là vực thẳm. Chính mình kéo áo lên thật đẹp. Bạn phải quay lại và vung cú trái tay kéo bóng thẳng, tạo thành cú giằng co kéo bóng chéo, rồi chuyển sang kéo thẳng, rồi lại kéo thẳng, tấn công chéo rồi xoay người. Quả thật, cú treo góc này rất hiểm hóc, gây ra tình huống bất ngờ. Trong lúc xoay người, Giang Jaike đang dẫn 13-12. Quá đẹp. Tay quá cứng. Như vậy, Giang Jaike không hề nương tay trong thời điểm then chốt, mạnh dạn mà cẩn trọng. Đã gỡ hòa 3-3 sau khi bị dẫn 0-3. Tổng tỷ số 3-3, Giang Jaike tạo nên kỳ tích gần như không thể. 14 năm sau, Ma Long hoàn thành cú lội ngược dòng, nhường 3 đuổi 4 kinh thiên động địa tại World Cup. Giang Jaike chỉ nói một câu: nếu tôi gỡ hòa 3-3, bạn gần như sẽ thua đấy, có đúng không? 80%. Có lẽ chính trận đấu có kịch bản tương đồng này đã khiến anh cảm thấy đồng cảm. Khi ván thứ 7 cũng là ván quyết định thực sự, Giang Jaike đã sớm biết câu trả lời cuối cùng. Mizutani Jun bị bào mòn bởi sự giằng xé giữa hy vọng và tuyệt vọng, làm mất đi sự quyết tâm và bản lĩnh. Những cú đánh chính xác trở thành những cú bay loạn xạ. Mỗi cú đánh đối với anh ta đều là sự giày vò. Anh ta chỉ có thể cầu nguyện trận đấu sớm kết thúc để được tan ca. Giang Jaike dẫn trước 14 với cú đánh uy lực, thực hiện cú đánh thẳng, đánh chéo. Hãy học tập nhé. Như vậy, Giang Jaike sau khi bị dẫn 0-3, cuối cùng đã lật ngược thế cờ với 4 ván thắng liên tiếp, giành chiến thắng một cách ngoạn mục. Cú bứt tốc ngược gió ở Magdeburg đã gieo mầm cho huyền thoại Grand Slam. Nhưng đó chỉ là chiếc nanh đầu tiên của Tạ Ngao khoe với thế giới. Một năm sau, anh lần đầu tham dự giải vô địch thế giới VTT với tư cách chủ lực. Đối đầu với Wang Liqin với những cú đánh mạnh mẽ, anh đã dùng lối chơi đôi công để áp đảo người đàn anh. Ở bán kết, anh gặp Timo Boll đỉnh cao. Anh dùng cả cú thuận và trái tay liên tục tấn công, giành chiến thắng trong trận chiến máu lửa. Đối thủ trong trận chung kết là một người quen cũ, Wang Hao. Sau 5 ván, Giang Jaike dẫn trước 3-2. Ván thứ 6 10 năm, 5 điểm vô địch nằm trong tầm tay. Nhưng không ngờ Wang Hao lại có sức phản công lớn đến thế, gỡ hòa 5 điểm. Anh cũng đã nếm trải cảm giác của Mizutani Jun. Nhưng trong lồng ngực anh vẫn vang vọng một giọng nói: thua là cả đời không ngẩng mặt lên được. Thế là cú vòng cung trái tay xoáy điên cuồng đó, quả bóng trắng lao đi xé toạc cả thời gian. Bạn nói đó là một nỗi buồn. Nói một tháng, cả đời bị ám ảnh bởi 14 điểm. Lần đầu tiên, Giang Jaike bước vào vòng chung kết đơn nam tại Rotterdam. 14-12, chiếc áo đấu bị xé toạc trong tiếng gầm, cơ bắp cuồn cuộn như mãnh thú tỉnh giấc. Trong tiếng hò reo sôi sục của khán đài, anh dùng danh hiệu vô địch thế giới khắc tên mình lên chiếc vương miện mới, Giang Jaike. Cùng năm đó, tại chung kết World Cup, Giang Jaike lại nghiền nát giấc mơ vô địch của Wang Hao với phong thái liều lĩnh. Trong một năm, anh hoàn thành cú đúp vô địch thế giới vào World Cup. Chỉ còn một bước nữa là Grand Slam. Năm 2012 là năm tuổi của Giang Jaike. Sau khi lần đầu tiên lên ngôi số 1 thế giới, anh càng có thêm nhiều kỳ vọng vào Olympic. Ta vốn là kẻ cuồng ở sở, mọi thứ đều không thể ngăn cản. Vận động đã ra đời, đúng vậy. Nhưng không ai biết rằng thành tích rực rỡ này được đổi bằng cả sinh mạng.
Cơn bão bị kim tiêm trấn áp, dòng dung nham bị phong ấn trong máu giờ đang trào dâng, không thể ngăn cản. Sau World Cup, anh gần như vắng mặt ở mọi giải đấu quốc tế. Khi trở lại, mọi thứ đã thay đổi. Thua Kohei vô danh ở giải Nhật Bản mở rộng, thảm bại trước Samonov. Tại World Cup đồng đội nam, khi đang dẫn 5 điểm match point, anh bị đội Nhật Bản gỡ liên tiếp 7 điểm, tạo nên một cú lội ngược dòng siêu kinh điển. Trong trận chung kết, anh còn thất bại trước tay vợt trẻ Chen Chen-an của Đài Loan. Dù kết quả không ảnh hưởng đến chức vô địch lần thứ 5 liên tiếp của đội Trung Quốc, nhưng việc một Grand Slam chỉ trong 73 ngày lại để thua liên tiếp 4 trận ngoài quốc nội đã khiến dư luận dậy sóng. Ngay cả HLV trưởng Liu Guoliang cũng không giấu được sự không hài lòng. Zhang Jike thì có hai khía cạnh. Thứ nhất, sau Olympic, cậu ấy trở thành Grand Slam và cũng là người dẫn dắt của đội tuyển, đúng không? Thứ hai, về màn trình diễn của Zhang Jike ở giải đồng đội thì không hề làm hài lòng. Ở Olympic, cậu ấy cũng đã thua một trận. Ở cái World Cup này, cậu ấy cũng thua 2 trận trong 2 ngày vừa qua. Nhưng tôi thấy về thành tích và màn trình diễn thì vẫn rất không hài lòng. Đối với tôi mà nói, thật sự rất thất vọng. Nhưng đối với Zhang Jike, chỉ có đứng trên sân đấu mới có quyền nói về thắng thua. Đây là tối hậu thư anh viết cho số phận. Bảo vệ WTT bùng cháy World Cup. Thật ra, anh luôn vươn lên từ những nghi ngờ, lật ngược thế cờ trong cơn gió ngược. Mùa hè Rio de Janeiro, Zhang Jike lê tấm thân gần như kiệt quệ, bước lên sàn đấu. Mỗi lần vung vợt, cứ như một phần linh hồn thoát khỏi thể xác. Ngày thua Ma Long trong trận chung kết, anh nghe rõ tiếng cổ tay mình tan vỡ. Nhưng ánh mắt anh nhìn bàn bóng không hề có sự không cam tâm, mà chỉ là sự kiệt sức sau khi vượt qua giới hạn. Nhưng khi trận chung kết, đồng đội nam cần anh ra trận, anh lại biến thành Tạ Ngao hung mãnh đó. Với thân thể tàn tạ quấn đầy băng gạc, anh gánh vác tấm huy chương vàng đồng đội, dù cái giá phải trả là nằm trên giường bệnh run rẩy. Olympic đã thổi bùng giá trị thương mại của anh. Với sự ngầm cho phép của đội tuyển, anh trở thành nhân vật hot trong các chương trình giải trí, nhưng cũng là khúc dạo đầu cho sự rời đi trong yên lặng. Trước giải vô địch châu Á, anh vẫn cố gắng thi đấu khi bị thương. Câu trả lời, chữa lành rồi, nghỉ ngơi là xong lại nghe thật xót xa. Sau đó, sự biến mất đã trở thành lời chú giải cho sự nghiệp của anh. Sự rút lui này không có vẻ ung dung của người công thành danh toại, cũng không có sự dứt khoát của cuộc chia ly êm đẹp, mà giống một cuộc chia tay đã được lên kế hoạch, nhìn nhau mà không nói nên lời, và cùng hiểu rõ. Lịch sử không bao giờ viết lời chú thích cho bất kỳ ai, nhưng chàng trai cuồng nhiệt xé áo, đá vỡ bảng, hôn bục vinh quang vẫn sống động mãi. Mở toang con đường máu, nửa sinh mạng tạo nên kỳ tích. Huy chương vàng rồi sẽ phai màu, huyền thoại rồi sẽ khép lại. Nhưng mỗi cú giật trái tay của thế hệ sau đều vang vọng tiếng gầm cô độc của Tạ Ngao năm xưa.